Hà Nội nâng mức nguy hiểm lây nhiễm COVID-19 sau khi ghi nhận một ca dương tính lần 1. Từ nay đến ngày 12 tháng 8 thì thành phố đã có nguy cơ rất cao và không thể ở mức nguy cơ thấp và cần nâng nguy cơ lên một mức với ý thức tự giác và triển khai hiệu quả các biện pháp phòng ngừa. Chủ tịch Nguyễn Đức Chung nhấn mạnh. Trong cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 vào chiều ngày hôm nay ngày 5 tháng 8, Chủ tịch Nguyễn Đức Chung nhấn mạnh các bệnh mới tại Bắc Từ Liêm đến từ ngày 19 mới bắt đầu có triệu chứng của bệnh, cho thấy đây là ca bệnh rất nguy hiểm. Bắt đầu từ ngày 25 tháng 7 đến nay, thì dịch bệnh đã lan ra 11 tỉnh và thành phố, trong đó Đà Nẵng và Quảng Nam là trung tâm của dịch. Virus đã lây lan ra cộng đồng, nhất là tại các hàng quán, bến xe, tại các khu công nghiệp. Điều đó cho thấy tất cả những ai qua Đà Nẵng, đặc biệt là những người đến các bệnh viện và những nơi mà các bệnh nhân đã từng đi đến, là những người có nguy cơ mắc bệnh ngày càng lớn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nói. Và qua thống kê đến nay thì Hà Nội có 94.000 người xác định đi từ Đà Nẵng và về từ ngày 8 tháng 7. Hà Nội đang ở mức nguy cơ thấp ở chỉ thị 19 của Thủ tướng. Nhưng trước tình hình mới thì Chủ tịch Hà Nội cho biết cần nâng mức nguy cơ thêm một mức. Ông phân tích, thành phố đã có bệnh lây lan trong cộng đồng, đặc biệt là ca dương tính mới có thời gian đi lại 14 ngày trong cộng đồng. Và bên cạnh đó, việc xét nghiệm nhanh chỉ có tác dụng sàng lọc với tỷ lệ chính xác từ 60 đến 75%. Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nêu từ việc các bệnh nhân dương tính mới cũng có xét nghiệm nhanh âm tính, nên con số 80.000 người đã được test nhanh vẫn còn các suất rất nhiễm rất cao. Từ nay đến ngày 12 tháng 8 thì thành phố đang có nguy cơ rất cao và không thể ở mức nguy cơ thấp và cần nâng nguy cơ lên một mức với ý thức tự giác và triển khai hiệu quả các biện pháp phòng ngừa. Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nhắc lại. Đồng thời thì ông yêu cầu tiếp tục rà soát toàn bộ số người đi từ Đà Nẵng, Quảng Nam và các nơi có liên quan đến các bệnh nhân dương tính về Hà Nội. Ngoài khai báo và giám sát y tế và tiếp tục cách ly y tế tại nhà, thì tất cả các trường hợp đi Đà Nẵng từ ngày 15 tháng 7 đã test nhanh phải làm xét nghiệm PCR và chỉ có xét nghiệm PCR mới chính xác được. Mọi người dân đi lại phải tuân thủ nghiêm ngặt việc đeo khẩu trang ở nơi công cộng, ông nhấn mạnh, và yêu cầu toàn bộ các trạm y tế, phường, xã, các trung y tế quận huyện, các đường dây nóng nhận được phản ánh người dân phải đến lấy máu xét nghiệm cho người dân và trong thời gian chờ xét nghiệm thì phải tự cách ly và giám sát tại cộng đồng. Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các quận huyện với các trường hợp ra phường test nhanh, khai báo y tế nếu có liên quan đến 3 bệnh viện ở trong Đà Nẵng, các gara, các điểm xuất hiện các bệnh nhân của Đà Nẵng là dứt khoát phải tổ chức cách ly ngay tại nhà 14 ngày. Ông đặc biệt nhắc nhở các cơ quan đơn vị trên địa bàn đảm bảo có đo thân nhiệt, rửa tay khử khuẩn, các hàng quán phải giữ khoảng cách, quán bar, nhà hàng vũ trường, lễ hội, nơi tập trung đông người, sự kiện thể thao đông người thì phải cấm triệt để. Tất cả các bến xe trên địa bàn phải có nước sát khuẩn và đo thân nhiệt. Và khi mua vé lên ô tô phải có khoảng cách và kê khai y tế. Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các đơn vị phường xã, ngành y tế các cấp, nhất là CDC và các bệnh viện đã được phân công theo các kế hoạch và kịch bản của giai đoạn 1 và giai đoạn 2. Sở Y tế chủ trì trên cơ sở hướng dẫn của Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị xét nghiệm được PCR hỗ trợ cho Hà Nội để phân luồng và giảm tải cho CDC. Tình hình này sẽ diễn biến rất phức tạp từng ngày với mức độ nguy hiểm vì Hà Nội là một trong những địa bàn có dân cư đông, diện tích rộng và tỷ lệ người già chiếm nhiều hơn Đà Nẵng. Mật độ dân số di chuyển trên đường đông hơn ở Đà Nẵng và chủng virus này thì nguy hiểm hơn, tốc độ diễn biến lây lan nhanh hơn và quán triệt tinh thần khẩn trương nhanh chóng và không chủ quan để chúng ta cố gắng nỗ lực ngăn chặn dịch trên địa bàn. Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố một lần nữa nhắc nhở. Hà Nội khử khuẩn ngay trong đêm mưa, đưa 18 người F1 của nhân viên xe buýt dương tính lần 1 với SARS-CoV-2 đi cách ly. Khu vực nơi ở của ca nghi nhiễm COVID-19 ở Hà Nội đã được tổ chức cách ly, phun thuốc khử khuẩn. Các trường hợp F1 và F2 này sẽ được đưa đi cách ly ngay ở trường cao đẳng công nghệ cao Hà Nội. Chiều ngày 5 tháng 8 thì ông Trương Quang Việt, Phó Giám đốc phụ trách CDC Hà Nội cho biết Hà Nội vừa ghi nhận thêm một ca dương tính lần 1 với SARS-CoV-2 ở Bắc Từ Liêm. Và cụ thể bệnh nhân nam 42 tuổi, địa chỉ ở 5 trên 4 Phúc Diễn, Bắc Từ Liêm và anh là nhân viên điều hành của xe buýt của công ty xe buýt 10 tháng 10 ở Mai Dịch, Cầu Giấy. Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Bắc Từ Liêm Trần Thế Cường cho biết ngay sau khi có thông tin về ca bệnh thì quận đã lập tức điều tra và nắm bắt quá trình đi lại của bệnh nhân. Hiện nay thì quận đang xác minh với bệnh nhân mua căn hộ hay là tạm trú ở phường Mai Dịch
vì nơi bệnh nhân ở là tòa chung cư mini và có khoảng 100 người đang sinh sống. Tòa nhà này thì sát với trụ sở tạm của Ủy ban Nhân dân quận Bắc Từ Liêm và hầu hết dân thuê nhà ở đây là các vợ chồng trẻ. Quận đã chỉ đạo các đơn vị chức năng cho cách ly khu vực này và giải thích cho người dân để tránh hoang mang. Ngoài ra thì khu vực này đang được tổ chức cách ly và phun thuốc khử khuẩn. Chắc chắn số lượng sẽ tiếp tục tăng lên. Các trường hợp F1 và F2 này sẽ được đưa đi cách ly ngay ở trường cao đẳng công nghệ cao Hà Nội. Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Ngô Văn Quý cho biết, bệnh nhân này có lộ trình rất phức tạp, đặc biệt từ ngày 19 tháng 7 đến ngày 3 tháng 8. Ông đề nghị tập trung truy tìm F1, F2 càng nhanh càng tốt và để xét nghiệm ngay. Các cơ quan công bố lộ trình để người dân biết và tự giác khai báo. Bệnh viện Đa khoa Hà Đông cho biết, bệnh nhân vào khám bệnh lúc 8 giờ ngày 4 tháng 8 là bệnh nhân thứ 10 của phòng khám này. Nhân viên xe buýt dương tính lần 1 với SARS-CoV-2 ở Hà Nội, test nhanh âm tính vào ngày 31 tháng 7 và người này đi rất nhiều nơi trong vòng 14 ngày. Bệnh nhân A 42 tuổi, địa chỉ 5/4 Phúc Diễn, Bắc Từ Liêm, là nhân viên điều hành xe buýt của công ty xe buýt mùng 10 tháng 10 ở Mai Dịch, Cầu Giấy, vừa được xác định dương tính lần 1 với SARS-CoV-2. Chiều ngày 5 tháng 8 thì Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Đức Chung, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Hà Nội đã chủ trì phiên họp trực tuyến với các quận huyện để tiếp tục triển khai các biện pháp không để dịch bệnh lây lan. Ở báo cáo tại cuộc họp thì ông Trương Quang Việt, Phó Giám đốc phụ trách CDC Hà Nội cho biết, Hà Nội vừa ghi nhận thêm một ca dương tính lần 1 với SARS-CoV-2 ở Bắc Từ Liêm. Địa chỉ ở 5/4 Phúc Diễn, Bắc Từ Liêm, anh là nhân viên điều hành xe buýt của công ty xe buýt mùng 10 tháng 10, Mai Dịch, Cầu Giấy. Từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 7 thì anh đi du lịch cùng vợ con tại thành phố Đà Nẵng và lưu trú tại khách sạn Hayden 120 Bạch Đằng, Bắc Phú Mỹ, Ngũ Hành Sơn. Khoảng 18 giờ 30 ngày 17 tháng 7 thì cả gia đình anh hạ cánh tại sân bay Nội Bài và đi taxi của người quen để trở về nhà. Ngày 18 tháng 7 thì anh đi làm tại văn phòng xí nghiệp xe buýt mùng 10 tháng 10, địa chỉ ở phố Trần Vĩ, Mai Dịch, Cầu Giấy. Và tại văn phòng thì anh tiếp xúc với khoảng 10 người. Đến 10 giờ thì anh tham gia buổi họp điều hành với khoảng 12 người. Khoảng 17 giờ thì anh tan làm về cửa hàng tại 39 Nguyễn Quý Đức, Thanh Xuân Bắc, Thanh Xuân và sau đó đi về nhà. Sáng ngày 19 tháng 7 thì anh đưa con về quê tại xóm Cầu, Yên Phúc, Ý Yên, Nam Định. 16 giờ cùng ngày thì gia đình quay trở về Hà Nội. Ngày 20 đến ngày 3 tháng 8, ngày 20 tháng 7 đến ngày 3 tháng 8, lịch trình của anh thì cơ bản giống nhau. Sáng đi làm tại cơ quan, chiều về cửa hàng tại Nguyễn Quý Đức để đón vợ. Ngày 22 tháng 7 thì em tham gia bữa liên hoan cùng với đồng nghiệp tại 168 Trần Vĩ, Mai Dịch. Rồi sau đó đi hát karaoke tại A99 Lê Đức Thọ, Lam Từ Liêm, Hà Nội. Ngày 25 tháng 7 thì anh về quê vợ tại thôn Lạc Thành Bắc, Tây Ninh, Tiền Hải, Thái Bình. Và đến ngày 26 tháng 7 thì lên Hà Nội khai báo y tế và bắt đầu mới đeo khẩu trang. Ngày 31 tháng 7 thì anh làm test nhanh tại trạm y tế phường và có kết quả âm tính với IgM và IgG. Trước đó vào ngày 19 tháng 7 thì anh bắt đầu có biểu hiện sốt nhẹ, viêm họng và tự uống thuốc tại nhà. Vào khoảng 9 giờ ngày 3 tháng 8 thì anh đi khám tại Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an ở Trung Văn, Nam Từ Liêm, được chụp X-quang phổi, có hình ảnh đám mời ở phổi. Sau đó thì được tư vấn đến Bệnh viện Hà Đông để điều trị. 8 giờ ngày 4 tháng 8 thì anh đến Bệnh viện Hà Đông đăng ký khám và khai báo y tế. Sau đó thì xin chuyển sang Bệnh viện Phổi Hà Nội để khám. Và đến 9 giờ 30 tại Bệnh viện Phổi Trung ương Ba Đình, anh khai báo y tế và được tư vấn chuyển sang Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, cơ sở 2 để khám và điều trị. Ngày 5 tháng 8 thì anh được làm xét nghiệm sàng lọc lần 1 và có kết quả dương tính với SARS-CoV-2. Và đại diện CDC cho biết bệnh nhân có triệu chứng ho từ 19 tháng 7 nhưng vẫn đi làm. Và đến 26 tháng 7 mới khai báo y tế. Lãnh đạo quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội báo cáo bệnh nhân tạm trú ở 5/4 Kiều Mai, Phúc Diễn, Bắc Từ Liêm. Và ngay sau khi nhận được thông tin trên, quận đã cho đội phản ứng nhanh rà soát lịch trình và người tiếp xúc gần. Đặc biệt, quận xác định bệnh nhân tạm trú ở chung cư mini với khoảng 100 người đang sinh sống ở đây. Khu vực này đã được tổ chức cách ly, phun thuốc khử khuẩn, động viên. Sơ bộ, quận đã xác nhận có 18 người là F1 trên địa bàn và hơn 50 người F2 và chắc chắn số lượng sẽ tiếp tục tăng lên. Các trường hợp này sẽ được đưa đi cách ly ngay ở trường cao đẳng công nghệ cao Hà Nội. Bệnh viện Đa khoa Hà Đông cho biết bệnh nhân vào khám ở bệnh viện lúc 8 giờ ngày 4 tháng 8 là bệnh nhân thứ 10 của phòng khám. Và tại phòng khám sàng lọc về dịch tễ, bệnh nhân khai đi Đà Nẵng từ 14 đến ngày 17 tháng 7 và đến 19 tháng 7 thì bệnh nhân có biểu hiện sốt và ho. Đến ngày 3 tháng 8 thì bệnh nhân có đi khám ở Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an
thì tại đây được chụp X-quang và test nhanh Covid-19. Bệnh nhân tỉnh táo và không sốt và không có biểu hiện khó thở, và kiểm tra test nhanh thì âm tính. Chụp phổi trái thì thấy có một nốt mờ. Và trước khi có biểu hiện như vậy thì các bác sĩ đã yêu cầu bệnh nhân vào viện để điều trị. Tuy nhiên thì nhiều bệnh nhân có nguyện vọng đi khám để về chuyên khoa hô hấp ở bệnh viện Trung ương. Chiều ngày 5 tháng 8, sau khi biết tin bệnh nhân có kết quả xét nghiệm PCR dương tính, thì bệnh viện đã báo các sở y tế, CDC, Trung tâm Y tế quận Hà Đông và đã tiến hành điều tra dịch tễ. Và kết quả ban đầu thì 3 nhân viên của bệnh viện, trong đó thì có 1 bác sĩ và 2 điều dưỡng có tiếp xúc với bệnh nhân. Và trong quá trình làm việc thì cả 3 nhân viên này đều được trang bị phương tiện phòng hộ đảm bảo theo yêu cầu. Và bệnh viện đã phun khử khuẩn toàn bộ khu vực và các vị trí có liên quan. Chủ tịch Ủy ban nhân dân Nguyễn Đức Chung yêu cầu quận Bắc Từ Liêm thông tin ngay đến các phường, xã lịch trình đi lại của bệnh nhân và có phương án chủ động phòng chống dịch. Công ty xe buýt mùng 10 tháng 10 cùng tham gia phối hợp xác định lịch trình đi lại có liên quan đến bệnh nhân, tổ chức xét nghiệm PCR đối với các trường hợp F1 và tự cách ly tại nhà đối với F2 và lấy mẫu xét nghiệm F2 nếu cần. Ông Trung đề nghị các bệnh viện, đặc biệt là Bệnh viện Đa khoa Hà Đông rút kinh nghiệm khi thấy bệnh nhân có lịch trình đến từ vùng dịch và có biểu hiện ho sốt thì phải cho xét nghiệm PCR kịp thời, tránh để việc đi lại đến quá nhiều bệnh viện khác. Và những ca ủ bệnh lâu thì lượng virus ở trong người nhiều, đi lại sẽ phát tán vô cùng nguy hiểm. Chủ tịch Ủy ban nhân dân nói thêm.